Ba ơi, dậy đi, ba ơi, dậy đi. Nastya. Không, con là tiếp viên hàng không. Chào mừng. Cảm ơn. Ồ, đúng rồi. Không. Aha. Ok. Yeah, yeah. Ồ. Khi nào thì bay vậy? Mình không biết lái máy bay. Đeo dây an toàn ạ. Ok. Chuẩn bị bay rồi. Chúng ta đang bay. Đến giờ ăn vặt rồi, ngon quá đi. Xin lỗi. Có đồ ăn không con? Ok. Tiền ạ. Cảm ơn. Ồ, đến rồi. Ubi. Bye bye. Bye bye. Ba, dậy đi. Tiếp viên hàng không. Không, là con Nastya nè. Ồ, Nastya. Các bạn ơi, có thích video này không? Like Nastya. Chào các bạn. Hôm nay chúng ta cùng ăn kẹo nha. Vậy mới sạch nè. Sạch ra nè.
Ồ, con có kẹo ở đây nè. Cho ba kẹo này đi. Surprise nè. Đổi đi. Dạ. Yeah. Không có gì. Ba ơi. Màu xanh ơi, em ở đâu? Wow. Wow. Ba ơi, ba phải vào bệnh viện đi. Mời vào. Mời ngồi. Em bị sao vậy? Đau bụng. Bạn phải tiêm rồi. Đừng ăn nhiều bánh kẹo nữa nha chưa? Được.